Một con chó có thể bi thảm đến mức nào? Nhìn thức ăn trước mắt, nhưng lại không thể ăn, bởi vì cái đầu của con chó vàng bị mắc kẹt trong một cái chai nhựa, khiến cho nó chưa thể ăn gì trong 2 tuần qua, 10 mấy ngày không ăn không uống. Nó dựa vào cái gì mà kiên trì đến bây giờ? Tại sao chủ nhân của nó lại cho nó một cái chai? Thì ra chỉ 1 tuần trước, một người phụ nữ đi làm về như bình thường. Trên đường cô ấy trở về, đã nhìn thấy con chó kỳ quặc này. Lúc đó nó đang nằm ngủ bên vệ đường. Cô ấy thấy nó vô cùng đáng thương, nên đã quyết định bước lên và tháo cái chai ra. Nhưng con chó này rất cẩn thận, nhìn thấy có người đến nó liền chạy trốn. Hiện giờ nó vô cùng gầy gò yếu ớt. Cô gái vô cùng lo lắng, vì vậy đã đi hỏi thăm những người dân gần đó. Người đàn ông này cho biết đã thấy con chó vàng ít nhất 2 tuần trước, và nó thường xuyên đi đến một ngôi nhà nhỏ. Có lẽ đó là nhà của nó. Nghe tới đây, cô gái đã hỏi người đàn ông địa chỉ nhà và chuẩn bị tới đó xem thế nào. Nhưng sau đó, cô ấy nhận ra rằng mọi thứ không phải như chúng ta nghĩ. Người phụ nữ lớn tuổi này nói rằng bà ấy không biết con chó. Có lẽ là vì nó đã ăn thức ăn của chó nhà bà ấy. Trong 2 tuần vừa qua, nó mới thường xuyên xuất hiện ở đây, nhưng vì cái đầu của nó đã bị bao kín, ngay cả khi con chó nhà bà ấy nhường thức ăn cho nó cũng không thể ăn được. Người phụ nữ đã cố gắng cắt cái chai cho nó vài lần, nhưng nó đều bỏ trốn. Tại sao con chó vàng lại sợ con người? Liệu cái chai trên đầu nó có liên quan đến con người không? Cô gái vì để tìm ra sự thật, đã cầm bức ảnh của nó và đi xung quanh dò hỏi. Cuối cùng cũng biết được sự thật thông qua một người phụ nữ. Hóa ra con chó này tới từ thị trấn kế bên, và nó là một con chó lang thang. Từ lúc mọi người thấy nó đã đeo cái chai ở trên đầu. Có thể là khi nó đang tìm kiếm thức ăn, nó đã vô tình mắc kẹt trong cái chai này. Sau đó nó không thể rút đầu ra được, dẫn đến hiện tại không thể ăn uống được gì. 10 mấy ngày không ăn không uống, sẽ rất nhiều loài động vật không thể sống sót. Vậy làm sao nó có thể kiên trì đến tận bây giờ? Vừa dứt lời, con chó vàng lại quay trở lại ngôi nhà này. Vì là đồng loại, con chó này cũng rất thông cảm với những gì xảy ra với con chó vàng. Nó không ngừng liếm láp an ủi con chó vàng, bởi vì cái đầu bị mắc kẹt, nó thậm chí không thể uống một ngụm nước. Nhìn thấy tinh thần của con chó vàng càng ngày càng kém, cô gái sợ nó sắp chết đói rồi, vì vậy đã vội vã liên lạc với đội cứu hộ động vật chuyên nghiệp. Sau khi khảo sát hiện trường, họ quyết định lắp đặt một cái lồng bẫy ở nhà người phụ nữ này. Khi con chó vàng trở lại, chúng ta có thể bắt nó. Quả nhiên không ngoài dự đoán của mọi người. Vài giờ sau, con chó vàng lại đến đây như thường lệ. Có lẽ là do cái chai che khuất tầm nhìn, nó không hề để ý đến những thay đổi đang diễn ra ở đây, và không ngần ngại bước vào. Đội cứu hộ nhanh chóng đóng cửa lại, và trong giây phút này, chó vàng cuối cùng đã được cứu. Để nó có thể nhanh chóng hồi phục, các bác sĩ thú y khẩn cấp lấy nước muối, tiêm trực tiếp vào cơ thể của nó. Sau đó nó được chuyển đến bệnh viện thú y gần nhất. Có lẽ thời gian nó mắc kẹt trong cái chai không quá dài, áo da cũng không quá khó khăn, trên cổ nó cũng không xuất hiện tình trạng ứ nước quá nghiêm trọng. Nhưng 10 mấy ngày không ăn không uống, chất béo trong cơ thể đã hoàn toàn cạn kiệt, cơ thể của nó chỉ còn lại da bọc xương. Sau khi thực hiện một loạt các xét nghiệm, bác sĩ phát hiện ra rằng mọi cơ quan nội tạng của nó đều suy yếu. Có tên nói trong cơ thể nó không còn lại gì. Bác sĩ thú y nói nó có thể sống được tới bây giờ đó là một phép màu. Sau một thời gian điều trị, sức khỏe của con chó vàng đang dần hồi phục, mà nó cũng nhanh chóng có người nhận nuôi. Đại nạn không chết ắt sẽ có phúc về sau. Mặc dù con chó vàng có một quá khứ đau đớn, nhưng cũng từ đó, nó cũng có thể sống một cuộc sống thoải mái. Người qua đường bị cô gái ở trên lầu dọa sợ, chỉ thấy nửa thân thể của cô ấy thò ra ngoài cửa sổ, ném đồ vật xuống dưới. Các nhân viên điều tra vội vã lên lầu, chỉ thấy cô gái trẻ trộn thức ăn cho mèo trong lon. Sau đó trèo lên cửa sổ, chỉ có bà của cô ấy giữ lấy chân cô, khi mà cô ấy đang cố ném cái túi sang mái nhà đối diện. Camera tiến lại gần hơn, ở đó hầu hết đều là túi nhựa. Cô ấy nói tất cả những việc cô ấy làm đều là vì một chú mèo. Nó đang thò cái đầu nhỏ bé ra để nhìn ở bên đó. Chỉ cần cô gái ném đồ ăn qua, con mèo sẽ xuất hiện. Nó quen thuộc ăn thức ăn trong túi. Cô gái nói mình đã cho mèo ăn như vậy 1 tháng. Con mèo bị mắc kẹt trên mái nhà, cả ngày lẫn đêm gào thét với người qua đường dưới lầu. Nó kêu cứu với người qua đường, nhưng không một ai để ý đến nó. Sau đó, cô gái vô tình phát hiện ra chú mèo cam qua cửa sổ. Vì vậy mới mạo hiểm để cho nó ăn, nhưng không phải mỗi cú ném đều thành công. Việc này không chỉ nguy hiểm mà còn phiền phức. Vấn đề là làm thế nào mà con mèo lại ở trên mái nhà. Sau khi hỏi thăm, những người dân gần đó nói, chắc là con mèo đã tự trèo lên đó. Con mèo cam này rất thông minh, nó cố tình không xuống dưới, để chờ đợi cô gái ném đồ ăn qua. Thế cuối cùng chuyện này là như thế nào? Những người dân ở đây nói, 2 tòa nhà này ở gần nhau, con mèo cam có thể dễ dàng nhảy xuống mặt đất, nhưng nó hoàn toàn không muốn đi xuống, cả ngày cứ ở trên nóc nhà. Nó đói thì liền kêu gào để cô gái cho ăn. Con mèo có thể rời khỏi mái nhà nhưng không muốn rời khỏi đó. Chẳng lẽ thật sự muốn dùng phương pháp này lừa gạt ăn uống? Nhưng khi thời tiết trở nên lạnh hơn, cô ấy bắt buộc phải thêm một hộp bìa cứng cho chú mèo màu cam để giữ ấm. Trong khi cố gắng giải cứu con mèo cam, bất ngờ biết được sự thật về con mèo bị bỏ lại trên mái nhà. Thì ra là 1 tháng trước,
Khi nó đang lang thang trên đường phố, tìm kiếm thức ăn để lấp đầy dạ dày, vì có quá nhiều mèo hoang, nên đã xảy ra hỗn loạn, nhiều lần bị đánh, mèo cam đành phải trèo lên mái nhà. Để tránh bị bắt nạt bởi những con mèo hoang khác, hơn nữa còn có cô gái cho nó ăn mỗi ngày, do đó nên nó mới thích ở lại trên mái nhà, vì như vậy vừa có thể bảo vệ nó khỏi bị thương tổn, và còn có thể lấp đầy bụng. Nhưng con mèo cam không hề biết rằng, nó sắp bị mang đi rồi. Lực lượng cứu hộ đặt bẫy trên mái nhà, khi mèo bước vào lồng để ăn, đã bị bắt thành công. Người dân cũng vỗ tay vui mừng, cuối cùng cũng có người đến cứu nó. Sau đó mèo được đưa đến bệnh viện kiểm tra, con mèo được cô gái nuôi đến béo tròn, không có vấn đề gì cả. Cuối cùng cô ấy đã nhận nuôi con mèo, cho nó một ngôi nhà ấm áp, không còn phải lo lắng về việc bị bắt nạt. Các bạn yêu thích video này hãy nhớ ấn like và theo dõi để ủng hộ chúng mình nhé. Con chó con này đang bò ra ngoài một cách cẩn thận, muốn ăn những gì người khác vứt đi để lấp đầy dạ dày. Đột nhiên bị người ta dùng thòng lọng kéo đi, động tác bất thình lình làm cho chó con sợ hãi. Chẳng lẽ nó gặp phải bọn buôn chó sao? Tất nhiên là không, đây là đội giải cứu động vật. Vài ngày trước cô gái này phát hiện ra có 2 con chó nhỏ được giấu trong cống, vì thế cô ấy mua rất nhiều bánh ngọt đến cho ăn. Vì sợ loài người, con chó ăn rất cẩn thận, đem bánh ngọt bên ngoài ngậm vào trong hang mới yên tâm ăn. Ăn xong 2 chú chó con lại lùi sâu vào trong hang. Làm thế nào chúng rơi xuống đây? Chủ nhân của chúng lúc này đang ở đâu? Cô gái nói rằng cô ấy đã cho chúng ăn 7 ngày, không thấy ai khác đến đây cả. Nhận được nhiệm vụ, đội giải cứu đã đến, đưa camera thông qua ống dẫn, phát hiện 2 con chó con chen chúc trong một cái rãnh hẹp. Nó trông thực sự vô cùng đáng thương, bởi vì chó sợ con người. Khi thấy người chúng càng trốn vào sâu trong đường ống, gây khó khăn cho các hoạt động cứu trợ. Chúng ta phải tìm cách giải cứu. Nhóm cứu hộ đã quan sát và nhận ra rằng đường ống thoát nước được kết nối với các lỗ hổng phía trên. Thế là họ cử người đi tìm kiếm trên sườn đồi và tìm thấy một lỗ thoát nước. Đội cứu hộ mở nắp lên, dùng camera để nhìn vào. Khi đường dây kéo dài hơn 10 mét họ đến góc đường, và sau đó kéo dài hơn 10 mét nữa. Cuối cùng cũng phát hiện ra con chó đang trốn. 2 anh em tham lam ban đầu tiến vào rãnh thoát nước. Vì nó quá tối nên chúng không để ý nó rơi xuống đường ống và bị kẹt trong đó 7 ngày. Để biết được tình trạng sức khỏe của chó con, chúng tôi có một bác sĩ thú y ở đây. Bác sĩ ném một ít thức ăn vào rãnh và nhận thấy rằng những con chó có thể ăn bình thường. Bác sĩ nói con chó có thể không có vấn đề gì về cơ thể. Phải cảm ơn người phụ nữ trước đây đã cho ăn. Có 2 con chó ở trong đó, nếu là một con thì rất khó để sống sót được. 2 con chó con sống trong đường ống, trong đó tối và ẩm ướt. Chúng chỉ có thể làm ấm lẫn nhau bằng cách chen chúc lại với nhau. Bác sĩ đến đồi phía sau để kiểm tra, sau đó tiếng chó sủa ở xa thu hút anh ta. Liệu nó có phải là mẹ của những con chó không? Sau khi kéo dài ống kính, họ tìm thấy một con chó lớn trong rừng đang lo lắng sủa lớn. Chẳng lẽ nó đang đi tìm con bị thất lạc? Sau khi phát hiện bác sĩ, con chó từ trên núi chạy xuống, nhưng không lâu sau nó lại dừng lại, vì không rõ tình hình, chỉ có thể sủa lớn tại chỗ, nhưng không chờ đợi câu trả lời của con non. Mắt thấy bác sĩ đi tới, chó mẹ vội vã chạy lên núi. Đây là phản ứng bản năng bình thường của động vật. Trời đêm đổ mưa to, cô gái sợ chó con đói, lại chạy đến cho chúng ăn. Mặc dù trong lòng rất sợ loài người, nhưng 2 anh em vẫn thò đầu ra. Lúc này chó mẹ cũng xuất hiện ở gần đó. Nó kêu lên cảnh báo. Nghe chó mẹ cảnh báo, chó con chạy trốn vào đường ống. Không gian chật hẹp khiến chúng không có chỗ trốn. Trong đường ống ẩm ướt và lạnh lẽo, 2 anh em chỉ có thể ôm lấy nhau để giữ ấm cho nhau. Tôi muốn các bạn cổ vũ cho chúng ở khu vực bình luận và cầu nguyện cho đội cứu hộ đưa chúng ra khỏi đó càng sớm càng tốt. Vào lúc đó trời vẫn còn mưa, con chó mẹ không thể làm gì được, chỉ có thể rời đi. Ngày hôm sau, đội cứu hộ mang theo thiết bị chuyên nghiệp, dọn sạch mọi thứ xung quanh lỗ thoát nước, sau đó đặt dây kẹp ở lỗ và rắc một ít thức ăn vào. Muốn cô gái gọi chúng ra ngoài để cho ăn. Nghe tiếng gọi, con chó bước ra một cách cẩn thận. Nó cảnh giác nhìn cái lỗ để xem nó có an toàn không. Sau khi ăn thử vài miếng, lại vội vã quay trở lại bên trong. Sau khi thử nó một vài lần, nó mới gan dạ hơn, yên tâm ăn bánh ngon. Ngay lúc này, đội cứu hộ siết chặt thòng lọng, kéo con chó nhỏ ra khỏi hang. Nó sợ hãi vùng vẫy chống cự. Sau khi đặt vào lồng thì mới bình tĩnh trở lại. Nghe được tín hiệu cầu cứu của anh trai, em trai có chút bối rối, do dự một hồi, xoay người chui vào sâu trong đường ống. Đội cứu hộ đợi nửa tiếng cũng không thấy động tĩnh gì, chỉ có thể tìm cách khác để giải cứu. Thế là các thành viên ở phía bên kia chuẩn bị dùng ống nội soi kéo dài ra để xua đuổi con chó. Chó con nghe tiếng động phía sau, liền chạy trốn, nhưng khi đến cửa hang nó lại dừng lại. Nó biết mình sẽ bị bắt nếu ra ngoài, nhưng tiếng động phía sau càng ngày càng gần. Chó con không thể không chạy về phía trước. Đội cứu hộ nắm lấy cơ hội, thắt chặt dây thòng lọng, cuối cùng cũng cứu được em trai. Một lần nữa, 2 anh em đoàn tụ trong lồng, vẻ mặt đau khổ đó thật đáng yêu. Sau đó đội cứu hộ đưa chúng đến bệnh viện thú y. Bác sĩ thú y ngay lập tức xem xét toàn bộ cơ thể cho chúng. May có cô gái cho chúng ăn mỗi ngày. 2 con chó không có vấn đề gì về sức khỏe,
Cô gái đã đến đây sau giờ làm và quyết định nhận nuôi hai chú chó con, cho chúng một ngôi nhà ấm áp và ấm cúng, để chúng không còn phải lo sợ bị đói và bị đông lạnh nữa. Bác sĩ thú y trở lại ngọn đồi, muốn tìm con chó mẹ và đưa nó về, nhưng sau 4 tuần tìm kiếm không có bất kỳ dấu hiệu gì. Chỉ có thể hy vọng nó sẽ sống sót, đừng bao giờ để mất con non nữa. Tập hôm nay đến đây là kết thúc, hãy theo dõi tôi để xem thêm những câu chuyện tuyệt vời.